Thuận đã xuống đây giếng chưa con? Còn chút nữa hả? Anh Thuận, sao rồi anh? Mẹ ơi, Mẹ, con tìm làm ra gì nguyên nữa nhân mẹ? rồi. Mẹ, làm gì nữa? Ném xuống dưới. Mau ném đi. Thuận, Thuận ơi, Không nghe gì nữa. nói với cha con là nó đã bị ngã xuống giếng rồi. Ông đó à, không xong rồi, Thuận nó bị ngã xuống giếng chết rồi. Sao lại có thể rơi xuống được chứ? Nó không cẩn thận cho nên. Bây giờ phải làm sao đây? Ta phải ăn nói sao với Nga Hoàng bây giờ? Giờ có nói gì cũng có tác dụng gì nữa chứ. Giờ phải bàn bạc xem phải hậu sự thế nào thôi. Tượng, xác anh con đâu? Dạ ở dưới đó. Con hãy mau xuống đó tìm anh con đi. Có thể còn cứu được đó. Cái gì? Xuống mau đi. Mẹ. Cha bảo con xuống dưới đó thì con cứ xuống đi. Giếng đã thông chưa hả chàng? Chàng sao vậy? Có chuyện gì hả? Nga Hoàng, không xong rồi, Tuấn bị ngã xuống giếng chết rồi kìa. Hả? Mẹ, con không sao. Anh. Em trai, anh không sao. Không sao là tốt rồi. Vừa nãy cha còn tưởng... Con làm cha mẹ lo lắng rồi. Anh không phải ngã chết rồi sao? Có chuyện gì vậy con? Con... Chắc chắn là lúc tôi và Tượng quay về thì Tuấn đã tự trèo lên lại rồi. Dạ đúng vậy. Vậy con có bị thương ở đâu không? Con không sao. Dưới giếng có nước. Không sao là tốt rồi. Không sao là tốt rồi. Sau này phải cẩn thận. Dạ con biết rồi. Không sao là tốt rồi. Chúng ta đi thôi. Rõ ràng là chúng ta. Có phải anh Thuấn có thần linh nào bảo hộ không vậy? Mẹ không tin đâu. Vậy thì sao có thể vẫn còn sống khi té xuống dưới? Vì nó gặp may thôi. Chúng ta cũng chưa chuẩn bị chu đáo. Mẹ vẫn muốn...
Không còn sớm nữa, đi ngủ thôi. Hôm nay lúc ở dưới nước, ta cứ nghĩ mãi, không biết tại sao mẹ lại đối xử với ta như vậy. Đừng suy nghĩ nhiều nữa, chàng sẽ không sao đâu. Không phải là ta sợ. Ta cảm thấy có lẽ vì ta vẫn chưa đủ chân thành, nên mới khiến mẹ và em trai sinh lòng oán hận. Nếu ta đã làm tốt vai trò của một đứa con hiếu thảo, làm hết trách nhiệm của một người anh trai, ta tin rằng mẹ và em trai sẽ không đối xử với ta như vậy đâu. Từ đây về sau, ta sẽ càng chú ý chăm sóc phụng dưỡng cho cha mẹ hơn, và sẽ quan tâm đến em trai nhiều hơn nữa. Ta tin rằng lòng chân thành sẽ vượt qua mọi khó khăn. Sẽ có một ngày, lòng hiếu thảo của ta sẽ làm cha mẹ và em trai cảm động. Đúng vậy. Chàng xem, thiếp đang định may bộ quần áo mới cho cha mẹ và em trai nè. Tốt quá. Truyện Đức Dục của Trung Hoa. Sản xuất Hầu Ngọc Đà. Thiết kế Dương Thụ Phương. Giám chế Đổng Chí Cương. Tổng đạo diễn Lưu Vĩ. Tổng giám chế Khưu Liên Xuân, Lý Lập. Tổng biên kịch Đổng Chí Cương. Biên kịch Triệu Lập Chí. Tạo hình Cốc Vĩ, Đằng Khiết, Vương Hiểu Manh, Vương Lộ. Bối cảnh Trương Cát Doanh, Hồ Hà, Lữ Bằng, Lưu Phi. Đồ họa Lý Truyền Hồng. Ảnh động Lưu Khải, Triệu Văn Tĩnh, Viên Nghị. Phối âm Tề Khắc Kiện, Bào Đại Chí. Đằng Đằng. Âm nhạc Hoàng Hải Minh. Hậu kỳ Trương Bác Huyên. Tổng giám chế Dương Thục Phương. Chế tác Hoạt hình Diệu Âm. Xuất bản Tập đoàn Thành Các Tư Hãng. Công ty trách nhiệm hữu hạn kỹ thuật phim hoạt hình Đông Liên Nội Mông. Đại Thuấn. Tập 10, tập 11, tập 12. Phim này được cải biên theo sử ký Ngũ Đế Bản Kiệt. Cha, Vụ mùa năm nay thu hoạch lớn à. dạ phải. Cha, cuộc sống của chúng ta cũng dần được cải thiện rồi. Đã chọn được ngày bắt đầu thu hoạch chưa? Cha quyết định đi à? Được. Phải chọn ngày thật tốt để không làm nhớ việc thu hoạch. Tượng à. Cái thằng này lại chạy đi đâu chơi rồi không biết nữa. Tượng à. Em trai à, mẹ kêu em kìa. Cứ mặc kệ. Để chị mời mẹ vào. Không cần. Em muốn ngồi chơi với chị thêm một chút. Chị còn có việc phải làm, em ra ngoài đi. Không sao. Em không mở miệng đâu. Chị cứ làm việc đi. Mẹ à. Mẹ vô đây làm gì? Mẹ à, con mời mẹ vào phòng ngồi. Ta không ngồi. Mẹ à, mẹ đi cẩn thận.
Con đợi mẹ với. Con có người đi dạo một vòng. Mẹ đi không? Đã đến nước này rồi mà con vẫn còn cưỡi ngựa được hay sao? Lại gì nữa? Còn lại đây. Có việc gì thì mẹ nói nhanh đi. Mẹ nói cho con nghe. Như vậy có được không? Hả? Cái gì mà không được? Con quên lần trước con đã say đến mức nào rồi hay sao? Ai? Ai bảo ta không nhẫn nại? Cẩn thận kẻo ngã. Mẹ kéo con làm gì? Cái thằng con trời đánh này. Con sao nào? Mày đang làm cái trò gì vậy? Đưa nó về phòng mau đi. Không phải tôi đang khuyên nó hay sao? Mày đúng là một đứa con vô dụng mà. Nếu còn làm bậy nữa tao sẽ đánh chết mày. Chà dám. Mày. Ông cũng nghỉ ngơi đi. Giờ con phải đi cưỡi ngựa đây. Ôi trời ơi, bà xem nó ngã có bị làm sao không? Nó ngủ rồi. Ồ, mẹ muốn chuốt cho anh Thuấn say rượu, sau đó... Lần trước nó phước lớn mạng lớn, lần này thì không dễ dàng như vậy đâu. Hay lắm. Thuấn à, đã chọn được ngày thu hoạch chưa con? Mẹ, đã quyết định chọn ngày hôm sau. Tốt, cả năm nay con cũng đã cực khổ rồi. Trước ngày thu hoạch, gia đình chúng ta hãy làm một bữa tiệc nhỏ để khao cho con một bữa ha. Mẹ, không cần đâu, đều là những gì con nên làm mà. Thuận, ý kiến của mẹ con rất hay. Cả năm nay con đã vất vả rồi. Đến ngày thu hoạch cũng nên thoải mái một chút. Dạ, con xin dâng lời cha mẹ. Đến lúc đó em sẽ mời anh vài ly nha anh Thuấn. Mày thì chỉ biết có ăn uống thôi. Nặng thật. Em trai, để chị giúp em. Không cần, em không mệt chút nào. Trong bình đó đựng gì vậy? Rượu đó, em lấy mấy bình ở dưới hầm lên để uống với anh Thuấn một trận cho đã. Uống nhiều rượu không tốt cho sức khỏe đâu. Không sao, chị cứ yên tâm. À, Là em mang tới đó. em mang cẩn thận nha. Sao giờ này vẫn chưa về vậy ta? Giờ này đáng lẽ là phải về nhà rồi mới đúng chứ. Đừng nói là anh ấy sẽ không về nhà nữa. Mọi người hãy vào đây ngồi đợi nó đi. Mẹ, mẹ vào phòng ngồi đợi trước đi ạ. Con sẽ ở đây đợi chàng về. Cả nhà đang đợi ta hả? À, Đây là gì vậy? hãy nghe lời tiếp, uống viên thuốc này vào đi. Thuấn, nhanh vào nhà ăn cơm đi. Con cứ đặt củi ở đó. Vào nhà thôi. Cha, con để mọi người đợi lâu quá. Được rồi, chúng ta vào tiệc thôi. Nè, uống rượu đi. Nhiều rượu như vậy làm sao uống hết được hả em? Uống đi, không sao đâu. Uống đi, không dễ gì có một năm được mùa, công lao của con là lớn nhất mà. Hôm nay cứ uống thoải mái đi con. Nào, mẹ mời con một ly ha. Mẹ. Mẹ đã uống rồi thì anh cũng nên uống đi. Ngồi đó làm gì nữa? Có phải là con có gì bất mãn với người mẹ này hay không? Dạ không có.
Không uống được thì không uống, có gì mà bất mãn chứ không bất mãn. Thuấn à, chàng cứ uống đi, không sao đâu. Rượu này uống không say đâu mà. Vậy mới được chứ. Nè nè nè, uống thêm một ly nữa. Em trai à, được rồi mà. Anh còn chưa uống với cha kìa. Uống với mẹ một ly rồi cũng phải uống với cha một ly. Không sao đâu. Nhanh, mời cha một ly đi. Cha, con mời cha một ly. Được, con trai à, ngôi nhà này có con lo liệu thì cha yên tâm rồi. Nào, cha nên mời con mới phải. Cha uống chậm thôi cha. Ừ, ừ. Cha cũng đã uống rồi, anh cũng uống nhanh đi. Tốt, uống thêm một ly nữa. Em trai à, anh không thể uống được nữa đâu. Anh vẫn chưa uống với em mà. Chàng hãy uống với em trai đi. Đúng vậy, chị dâu đúng là hiểu chuyện. Con không chóng mặt hả? Con không sao. Vẫn chưa sai à, uống tiếp đi. Anh không uống nữa đâu. Uống, không sao đâu, 1 năm chỉ có 1 ngày. Hôm nay cậu cứ uống thoải mái. Uống tiếp. Dìu cha mẹ vào phòng nghỉ đi chàng, Thuốc nàng cho ta uống, để giúp cho chàng giải rượu. sao nàng lại biết họ muốn chuốt rượu ta chứ? Chàng cứ đưa họ về phòng trước đi. Mẹ, anh Thuấn đã sai cho chúng ta. Mẹ chóng mặt quá. Sao trời đất quay cuồng vậy nè? Chóng hết cả mặt nè. Đúng vậy, thôi chúng ta để bữa khác rồi chung sống anh Thuấn cũng được. Hôm nay con cũng chóng mặt rồi. Không được, con đi lấy cuốc đi. Để mẹ đi vậy. Nhanh đỡ mẹ dậy đi. Để đó cho thiếp, chàng hãy nghỉ ngơi đi. Tượng à, Mẹ à, con đã dìu em về phòng ngủ rồi à? đã chôn Thuấn chưa? Mẹ, Phải trừ khử nó. Không có nó thì mẹ con ta mới được sống yên ổn. Để thiếp làm cho. ông trời ơi, rốt cuộc thì tôi đã làm sai điều gì? Sao mẹ và em trai oán hận tôi đến vậy chứ? Không hiểu nổi, thật sự không hiểu nổi. Nàng vẫn chưa ngủ sao? Thiếp đợi chàng về. Cha và mẹ vẫn ổn chứ? Đã ngủ cả rồi. Tốt, vậy chúng ta cũng đi ngủ sớm thôi. Ngày mai thu hoạch, có nhiều việc phải làm nữa. Cha bắt đầu đi à? Cảm ơn ông trời, cả năm nay trong mưa thuận gió hòa. Cảm ơn Đức Mẹ đã ban cho chúng con lương thực.
Ai kêu tối hôm qua cô uống nhiều quá như vậy chứ? Mẹ còn nói con à, mẹ thì sao? Là để cho nó thoát nữa rồi. Mẹ, không biết anh Thuấn có biết chúng ta muốn trừ khử ảnh không? Chắc là không biết đâu. Mẹ chắc chứ, con chỉ sợ hôm qua con và mẹ uống sai rồi lỡ miệng. Chắc chắn là nó không biết. Con nghĩ xem, nếu nó đã biết thì sao có thể không có biểu hiện gì, cứ như không có chuyện gì xảy ra như vậy được. Đúng vậy. Ai, đợi đó đi, chúng ta sẽ tìm cơ hội khác. Cha mẹ đi nghỉ sớm đi ạ. Con cũng nghĩ một chút đi. Đúng rồi, đã đốt mảnh đất hoang đó chưa? Dạ vẫn chưa. Mấy hôm nay con lo dự trữ lương thực, ngày mai con sẽ đốt. Được. Con cẩn thận đó. Cha cứ yên tâm đi ạ. Hử? Hy vọng sang năm sẽ có một mùa vụ tốt. Có gì hay mà phải xem chứ. Sao con lại ngốc quá như vậy? Mới sáng sớm không để cho con ngủ, tự nhiên kêu con đến đây. Con đúng là cái đứa không bao giờ chịu động não mà. Mẹ nói con nghe. Mẹ thật độc ác. Lần này, nó có một cánh cũng khó mà thoát được. Dùng sức tí nữa đi. Mẹ muốn nhanh thì tự làm đi. Nhanh lên, không thì sẽ có người phát hiện đó. Nó cả vào miệng rồi. Tốt lắm. Chúng ta đã nói rõ rồi, không còn anh Thuấn thì ruộng đất nhà cửa thuộc về mẹ, còn chị dâu và toàn bộ gia súc thuộc về con. Con ngốc quá, không phải đều là của con rồi sao? Nhanh lên, giờ mẹ sẽ đi gọi Thuấn đến đây. Nga Hoàng à, Thuấn đâu rồi? Chàng đi gánh nước rồi, có chuyện gì không mẹ? Mái nhà kho đã hỏng rồi, mẹ muốn bảo nó tới sửa lại. Dạ được, chàng về con sẽ bảo chàng đến sửa ngay, có được không mẹ? Được, con đừng quên đó nha. Dạ thưa mẹ. À, anh Thuấn, anh về thật đúng lúc. Mẹ, Con về rồi hả? Mái nhà kho lại hỏng rồi. Con nhanh đến xem thế nào mà sửa đi, nếu không đến ngày mưa gió thì lương thực sẽ hỏng hết đó. mẹ, con đổ nước xong rồi sẽ đi làm. Thuấn à, chàng thay quần áo rồi đi sửa mái nhà kho nha. Được rồi Nga Hoàng. Đây rồi. Đây là áo gì vậy? Chàng mặc nó vào, nếu gặp nguy hiểm gì thì kéo đầu dây ở hai bên gốc, sau đó nhảy từ mái nhà kho xuống, sẽ không có chuyện gì xảy ra hết. Ta nhảy từ mái nhà kho để làm gì chứ? Thiếp biết chàng rất lương thiện, chúng ta cũng không muốn nghĩ xấu về mẹ. Nhưng những sự việc xảy ra liên tiếp gần đây khiến cho thiếp lo cho chàng. Nhỡ chàng có mệnh hệ gì thì thiếp biết làm sao đây. Thôi chàng hãy vì thiếp mà mang vào được không?
Mẹ, con thấy rồi, hình như không phải là do gió thổi đâu. Vậy hả? Con cứ sửa lại nói cho chắc chắn đi. Nếu không lúc tuyết rơi lại phiền phức nữa. Dạ, mẹ cứ yên tâm. Nhanh lên. Ừ. Con qua bên kia đi. Dạ. Mẹ, sao lửa vẫn chưa cháy vậy? Có khi nào nó bị tắt rồi không? Nó nhỏ thôi. Hả? Cháy rồi kìa mẹ. Mẹ ơi, em ơi, mẹ ơi. Lần này thành công rồi. Mẹ, có khi nào ngọn lửa này đốt cháy hết lương thực của chúng ta không? Không đâu. Cùng lắm là cháy mấy bao lương thực nằm ở trên thôi. Chết rồi. Sao mẹ nói với con là không sao mà? Mẹ cũng chỉ đoán mò thôi. Mẹ, Giờ không phải là lúc để lo chuyện đó nữa đâu. Đi thôi. đi đâu chứ? Đi báo với cha con. Hả? Trước mặt cha của con phải giả vờ như không biết gì hết nghe chưa? Cha cũng có nhìn thấy được đâu. Mẹ cảnh cáo con không được nhớ miệng nói bậy đó. Nếu nói sai câu nào thì phiền phức đó. Con biết rồi. Chút nữa gặp cha con nhớ đừng nói gì nhiều nghe chưa? Hay, mẹ đang nói với con đó. Con đi báo cho Nga Hoàng. Con Bà nói cái gì? Bà nói lại lần nữa xem. nhà kho bị cháy rồi. Hả? Thuấn thì sao? Tuấn đang ở trên đốc không xuống kịp ông à. Thật tội nghiệp. Ông à, ông à. Em trai em nói Tuấn đi đâu chứ? Anh Thuấn à, anh ấy sẽ không về nữa đâu. Anh Thuấn sẽ không về nữa đâu. Em trai, em không nên đùa như vậy. Thật mà, cháy nhà kho rồi. Anh Thuấn ở bên trên mái nhà bị thiêu chết. Nhưng chị yên tâm, em sẽ chăm sóc cho chị mà, hả? Em trai. Hả? Anh Thuấn. Hai người về rồi sao? Còn mẹ đâu? Mẹ chắc là về phòng rồi chàng à. Ta phải đến xem thử mới được. Cha tỉnh rồi sao? Ta đang ở đâu? Dạ ở nhà. Vừa nãy cha bị xỉu. Con không sao chứ? Có phải nhà kho bị cháy không? Con cũng không biết nữa. Con lên núi chặt củi. Lúc nãy trở về thì nhà kho đã bị cháy rụi rồi thưa cha. Đã xảy ra chuyện gì? Sao đang yên đang lành tự nhiên cháy được? Có thể vì thời tiết khô hanh thôi. Mẹ nói đúng mà. Mùa đông rồi nên thời tiết khô hanh lắm. Đúng vậy. Cha, mấy ngày trước mảnh rừng sau núi cũng vừa bị cháy. Đều là vì khô hanh quá.
Vậy lương thực trong kho thì sao? Có sao không? Lương thực bị cháy rụi cả rồi. Không còn lương thực cũng không sao. Có không sao là tốt rồi. Nhà chúng ta có dự trữ lương thực nơi khác không? Trong nhà vẫn còn một ít, nhưng không đủ để qua mùa đông đâu thưa cha. Vậy thì ăn ít lại một chút. Cha cứ nghĩ cho khỏe đi. Cha đừng lo lắng về chuyện lương thực nữa. Con sẽ tìm cách mà. Lúc đầu con còn tưởng là mình nhìn thấy ma nữa chứ. Giật cả mình. Sao cô nhát gan quá vậy? Xem ra Thuấn đã biết là chúng ta muốn làm hại nó rồi. Vậy sao anh ta không nói cho cha biết? Mẹ cũng không biết. Không rõ là trong bụng đang nghĩ cái gì nữa. Mẹ, chúng ta hãm hại anh ta tổng cộng 3 lần rồi. Lần nào cũng thất bại hết. Hey, mẹ nói xem anh ta có trả thù chúng ta không? Mẹ không biết. Cách tốt nhất bây giờ chính là mấy lần trước chúng ta đã không làm hại được nó. Thế thì mượn cớ nhà kho bị cháy lần này để đuổi nó ra khỏi nhà. Theo con thấy thì thôi đi. Có anh ta ở đây chúng ta cũng không phải lo gì cả. Con chỉ nghĩ được chuyện đó thôi hả? Không đuổi nó ra khỏi nhà thì sau này con sẽ thế nào đây? Nhưng mà chúng ta vẫn đang sống rất tốt mà. Con hiểu cái gì chứ? Bây giờ ngôi nhà này là của Thuấn. Đợi đến lúc cha con mất thì con không có cái gì hết. Ồ, vậy chứ mẹ muốn đuổi anh ta ra bằng cách nào? Mẹ sẽ có cách. Mẹ đúng là quá ác. Thì đúng là vậy mà. Mọi mưu kế đều là của mẹ. Nếu như chàng cảm thấy không thoải mái thì chúng ta sẽ chuyển ra ngoài. Không được, ta là con trai của họ. Theo lý phải phụng dưỡng họ chứ. Trong nhà đã liên tiếp xảy ra không biết bao nhiêu là chuyện. Thiếp chỉ sợ có một ngày. Ta sẽ không sao đâu mà. Chỉ là ta nghĩ mãi vẫn không hiểu. Bản thân ta đã làm mọi cách để kính hiếu với mẹ. Nhưng vì sao mẹ lại luôn muốn làm hại ta như vậy chứ? Rốt cuộc thì ta đã làm sai điều gì đây? Thuấn à, chàng không hề làm gì sai hết. Hãy tin tiếp đi. Trăm ngàn vạn cái sai đều là do ta. Là do ta không làm mẹ hài lòng, nên khiến mẹ oán hận ta như vậy. Là do ta vẫn chưa làm tròn trách nhiệm mà một người con nên làm. Bà đi đâu về vậy? Tôi ra chuồng gia súc kiểm tra xem tình hình thế nào. Không để cháy cả chuồng gia súc thì mùa đông năm nay chúng ta chết đói đó. Hả? Đang yên đang lành sao lại cháy nữa? Ai mà biết chứ. Nói không chừng có người cố ý phóng hỏa chúng ta cũng đâu có biết được. Chúng ta có gây thù chuốc oán với ai đâu. Tôi không nói người ngoài, là người trong nhà kìa. Bà nói rõ ra đi. Đề phòng kiểu gì cũng không thể đề phòng trộm trong nhà. Tức cười, ai lại tự phóng hỏa đốt cháy lương thực nhà mình chứ? Tôi nói cho ông nghe. Tôi nghe thấy Thuấn và Nga Hoàng âm thầm bàn bạc việc gì đó. Hình như là nói muốn quay về Đô Thành thì phải. Là ở đâu? Đô Thành chính là nhà của Nga Hoàng đó. Không thể nào, Thuấn sẽ không bao giờ bỏ rơi chúng ta. Ông khoan hãy chắc chắn như vậy. Việc của vợ chồng chúng nó ông cũng không quyết định được đâu. Ta là cha của nó, sao ta không quyết định được chứ? Ông quyết định hả? Thế lúc chúng nó kết hôn là do ông quyết định hay sao? Hả? Hơn nữa, lúc Thuấn còn nhỏ, ông đã từng đuổi nó ra khỏi nhà. Nó có thể quên được hay sao? Những việc đó đã qua rồi. Đúng vậy, là việc đã qua. Nhưng ông có chắc chắn là Thuấn sẽ không để bụng hay không? Theo tôi thấy thì chúng nó muốn đốt cháy nhà kho rồi dẫn nhau trở về Đô Thành. Cho chúng ta chết đói ở đây. Thôi đi, đừng nói nữa. Mẹ nói nè, có thể đến nhà Nga Hoàng để mượn một ít lương thực hay không? Chúng ta phải vượt qua mùa đông năm nay đã. Mùa đông sang năm lại chăm chỉ cày cấy, đến mùa thu thì có thể trả được rồi. Thuấn, con hãy đến nói với cha con đi, chuẩn bị mà nhanh chóng xuất phát. Dạ. Ta có chết đói cũng không ăn đồ đi mượn của người ta đâu. Ông đó à, Thuấn đến nhà nhạc phụ một chuyến để mượn lương thực, sang năm chúng ta sẽ trả lại mà, có gì đâu chứ. Lương thực mượn ở đâu mà chẳng được, sao phải đến tận nhà nhạc phụ? Cha đừng giận, con... Chắc là con muốn đến nhà nhạc phụ ở có phải không?
Cha đang nghĩ đi đâu vậy cha? Không phải là ta nghĩ, mà là con đã làm rồi. Cha hỏi con lương thực nhà chúng ta sao lại cháy? Cha, con không biết. Sao trùng hợp quá vậy? Kho lương thực nhà chúng ta vừa cháy thì con lập tức muốn đến nhà nhạc phụ. Cha, con không hề có suy nghĩ gì khác hết. Vậy thì con đang nghĩ gì? Ờ, Có phải là con đang muốn dứt bỏ người cha mù lòa đang trở thành gánh nặng của con này, có phải không hả? Con không muốn chăm sóc cho ta thì cứ nói thẳng, chứ không cần phải bày nhiều trò như vậy. Đừng có đùa giỡn với lão già mù lòa tội nghiệp này. cha, con không dám mà. Con có việc gì mà con không dám làm chứ? Cha hỏi con, có phải chính con đã đốt nhà kho không? Cha, không phải là con. Con muốn đi thì cứ đi đi, không có con ta vẫn có thể sống mạnh khỏe mà. Cha, con sẽ không rời xa cha đâu. Không phải là con muốn đến nhà Nga Hoàng để mượn lương thực sao? Con không đi nữa. Vậy mùa đông này sẽ sống thế nào? Cha, con tính thế này cha xem được không? Con sẽ đem toàn bộ gia súc đến bộ lạc khác để đổi lấy một ít lương thực về. Con đem đồ hết gia súc thì mùa xuân năm sau làm sao có thể cày cấy cánh đồng rộng lớn đây? Con nghĩ kỹ rồi. Chỉ giữ lại một con trâu là đủ, thưa cha. Con tự mình lo liệu đi. Chàng đi đường cẩn thận nha chàng. Nàng yên tâm, trong vòng 10 ngày ta sẽ trở về. Nàng ở nhà chăm sóc cha mẹ chu đáo nha. Ta đi đây. Chà, chà. May mà đã nhắc anh Thuấn. Nếu không thì anh ta cũng đem cả ngựa của con đi đổi lương thực rồi. Chỉ biết có chơi thôi. Chơi thì chơi, như vậy không khỏe sao? Con à, lúc nào mày mới chịu lớn vậy hả? Đợi đến lúc con cưới vợ rồi thì sẽ thành người lớn. Con trai mày làm tất cả những việc này cũng là vì con. Mẹ đã làm gì? Không phải mẹ nói là sẽ đuổi anh Thuấn đi hả? Mẹ cũng không ngờ tâm tính của nó lại tốt đến như vậy. Không nói nữa, con đi đây. Về sớm ăn cơm đó. Mừng chàng đã về. Ta đổi được nửa xe lương thực đó. Nửa xe sao? Chắc là sẽ đủ qua mùa đông. Để ta đến thỉnh an cha mẹ trước đã, rồi chút quay lại đem lương thực đi cất. Dạ thưa chàng. Cha, mẹ, con về rồi đây. Đã đổi lại được bao nhiêu lương thực vậy? Dạ nửa xe. Hả? Chỉ nửa xe thôi sao? Con đem đi nhiều gia súc như vậy mà chỉ đổi được nửa xe lương thực hả? Mấy bộ lạc gần đây năm nay đều bị lũ lụt, vụ mùa không hề tốt. Sao không nghe nói gì hết vậy? Thiên tai cũng không nghiêm trọng lắm, nhưng mỗi nhà cũng không có nhiều lương thực dự trữ. Đợt này con đã đi đến mấy bộ lạc mới tích góp được từng ít một đó à. Vậy thì con nên đem gia súc quay về. Cha, nếu đem gia súc quay về thì nhà chúng ta cũng không còn một hạt thóc nào nữa hết. Con chỉ đổi về được nửa xe lương thực. 5 người nhà chúng ta làm sao qua nổi mùa đông này đây? Cha mẹ yên tâm, con đã có cách. Con tuyệt đối không để cha mẹ phải chịu đói đâu à. Nhà kho của chúng ta đã bị đốt cháy rồi, có thể không đói sao? Thiếp thấy chỉ có chừng này lương thực thì kể cả ngày nào cũng hút cháo cũng không thể nào cầm cự qua mùa đông. Ta biết, ta đã có cách. Bây giờ trong nhà đã có lương thực. Hay là chúng ta cùng về nhà thiếp một chuyến mượn thêm ít lương thực nữa có được không hả chàng? Cha không muốn thế nên chúng ta cũng không làm vậy. Nhưng cũng không thể để cha mẹ phải chịu đói. Ta đã nghĩ kỹ rồi. Số lương thực này để 4 người tiết kiệm ăn dần cũng có thể đủ. Dù sao mùa đông cũng không làm việc gì nặng nhọc, nên ăn một ít rau là đủ rồi.
Không sao đâu, ta khỏe thế này nên có thể chịu đựng được. Nhưng mà cha mẹ đã lớn tuổi, ta phải để cho họ ăn no mặc ấm. Nếu vậy thiếp sẽ đi cùng chàng. Không được, không được. Sức khỏe của nàng không bằng ta. Chàng đừng nói nữa. Thiếp đã là vợ của chàng thì phải cùng chàng đồng cam cộng khổ. Hơn nữa, chúng ta có thể tiết kiệm được lương thực của cả hai người thì chắc sẽ đủ cho cha mẹ và em trai. Cảm ơn nàng. Cha, mẹ, trong nồi vẫn còn. Cha mẹ cứ từ từ ăn nha. Còn dư một ít, chàng hãy ăn đi. Nàng cứ ăn đi. Hay là chúng ta sẽ đem số cơm thừa này nấu cháo, có được không? Được đó. Cơm như vậy thì làm sao mà ăn? Em trai à, đợi đến mùa xuân sẽ khác. Đến lúc đó anh trai của em sẽ lên núi. Đến lúc đó thì tôi đã chết đói rồi. Cả tháng nay tôi đã không ăn được bữa cơm nào ra hồn. Em trai, cố chịu đi. Một thời gian nữa sẽ ổn thôi mà. Hả? Hả? Nhịn, tôi nhịn không nổi nữa. Tượng à, Chàng hãy chạy theo khuyên em trai mình đi. Không thì cơm canh sẽ nguội lạnh hết đó. em ơi, em định làm gì vậy hả? Em tự tìm thức ăn. Em nghe anh đã. Em trai à, không thể làm vậy được đâu. Anh tránh ra cho tôi. Tôi muốn ăn thịt bò. Em trai, nhà chúng ta chỉ còn có một con trâu để cày ruộng. Sang năm còn phải nhờ tới nó đó. Tôi không cần biết. Anh mau tránh ra. Coi như anh cầu xin em đi. Đừng làm vậy mà. Anh có tránh ra không? Em à, Tránh ra đi. Tránh ra. em trai. Con trai, con đau ở đâu thì nói cho mẹ biết. Đau khắp toàn thân. Đều là do anh Tuấn hại con. Đều là do anh Tuấn hại con. Mẹ, con... Tuấn đã làm gì để con ra nông nổi này hả? Con không biết. Tự nhiên trời tối sầm rồi con nằm ngay dưới đất. Tuấn, mày đã làm gì nó vậy hả? Em trai cầm dao chạy đến giết trâu. Con trâu đó là gia súc duy nhất của nhà chúng ta hiện nay mà mẹ. Việc cày cấy trong mùa xuân tới đều phải trông chờ vào nó. Chỉ vì một con trâu mà mày lại hại em mày ra như vậy hả? Sao mày lại độc ác quá vậy? Em bị con trâu hút phải. Mẹ à, đều tại con không chăm sóc tốt cho em. Mẹ đừng giận nha mẹ. Tôi có thể không nổi giận được sao? Tôi sắp tức chết rồi đây nè. Ông nói ông nói đi. Nó là em của con. Mọi chuyện con cứ nhường nhịn nó một chút thì nó sẽ không bị thương như vậy rồi. Cha ơi,
Con đã biết lỗi của mình rồi. Giờ con ăn thịt con trâu đó cũng không bù đắp được vết thương mà em mày phải gánh chịu. Ông nói à, ông xem nó đã bị thành ra như vậy. Nếu con ăn một chút dầu mỡ thì sao mà được chứ. Thuận, con đi làm thịt con bò đó đi. Một là để bồi bổ cho em con. Hai là để nhà chúng ta ăn vài bữa cơm ngon một chút. Việc này... Nghe rõ chưa? Dạ, thưa cha. Con đi ngay đi ạ. Mày đi nhanh đi. Đi cho thật xa. Giờ họ muốn ăn thịt của mày, ta cũng không còn cách nào khác. 7 năm nay mày đã giúp đỡ ta rất nhiều. Ta cũng không nỡ để mày đi, nhưng mà mày phải đi thôi. Ta không thể làm vậy đâu. Mấy năm nay mày cũng giống như một người thân của ta vậy. Mày đi mau đi. Thế này được không? Mày cứ tìm một nơi nào đó để tránh một thời gian. Đợi mùa xuân đến rồi hãy quay về đây. Chúng ta sẽ lại cùng nhau khai quang làm ruộng. Mày xem có được không hả? Đi đi. Mày làm gì vậy? Mẹ. Mày giỏi lắm. Cha mày bảo mày giết con trâu, mày lại thả con trâu đi. Rốt cuộc là trong mắt mày có còn cha mày nữa hay không vậy hả? Mẹ, con... Đừng có nói gì nữa. Tao thấy cả rồi. Đi đi đi, đi nói với cha mày. Đi. Không sao đâu con trai, mấy ngày nữa sẽ khỏi thôi. Mày thật không ra gì mà. Cha ơi, xin cha đừng giận mà. Con đừng nói giúp cho nó. Ta thấy trong mắt nó đúng là không có người cha này rồi. Không sao đâu con, mấy ngày nữa sẽ khỏe lại thôi. Cha ơi, xin cha đừng giận mà. Con không cần phải nói giúp cho nó. Cha thấy là trong mắt nó đúng là không còn người cha này nữa rồi. Cha, con sai rồi. Cha, xin cha đừng giận mà. Đúng là mày chỉ muốn chọc giận tao thôi. Giả giờ giả dịch. Nói đi, tại sao mày thả con bò đó đi? Cả con bò đáng giá như vậy mà mày thả nó đi chứ không chịu cho chúng ta. Cha, con trâu đó đã theo con làm ruộng nhiều năm nay rồi, đã giúp sức cho nhà chúng ta khai quang mở đất. Thật sự là con không nỡ à. Vậy mày có thể những tâm nhìn chúng ta chịu đói, có thể những tâm nhìn em trai mày đau đớn đến mất chết đi sống lại được sao? Cha ơi, con luôn xem con trâu đó như là người nhà của mình. Sao con có thể... Con... Người nhà, mày xem con trâu như người nhà của mày. Vậy chúng ta thì sao? Chúng ta là cái gì? Trong mắt mày chúng ta vẫn không bằng một con trâu phải không? Mẹ, con không có ý đó. Vậy mày có ý gì? Ông nói hả, ông nghe rồi đó. Thằng con trai ngoan của ông xem con trâu như người nhà. Chúng ta còn không bằng con trâu nữa kìa. Mày là một đứa con bất hiếu. Cha, con... Cả mùa đông không có gì để ăn. Cha và em mày chỉ muốn làm thịt con trâu đó ăn mà mày cũng không cho. Mày thả con trâu đi cũng không để cho cha mày bồi bổ sức khỏe. Rốt cuộc là mày đã có ý đồ gì hả? Có phải là mày muốn tất cả chúng ta đều chết đói để mày đạt được mục đích của mày không? Không phải vậy à. Ông nói xem việc này phải xử lý thế nào. Theo tôi thấy thì rõ ràng có người không muốn cho chúng ta được sống yên ổn rồi. Đi, chúng ta về quê thôi, khỏi phải ở đây chịu bực bội. Hả? Cha ơi, 100.000 vạn cái sai đều là lỗi của con. Cha đừng đi, con đã sai rồi, con sẽ thay đổi mà. Ta không có đứa con trai như mày. Cha ơi, cha đừng đi mà. Ta không đi, không lẽ ở lại đây để mày làm tao tức chết hả? Ông nói à, tự nhiên đang còn nằm trên giường, sao mà đi được? Những chuyện này đều do Tuấn gây ra. Có đi thì nó đi mới đúng chứ. Cha, là lỗi của con đã làm cha giận. Con sẽ ra đi theo lời của mẹ để cha được yên tĩnh nghỉ ngơi. Con đi đây. Ta đã biết là trong lòng mày không hề có người cha như ta mà. Cha đừng nghĩ ngợi lung tung. Con sẽ chuyển ra chuồng dê ở ngoài vườn. Như thế thì lúc nào con cũng có thể chăm sóc được cho cha mẹ. Ta không cần mày chăm sóc. Tuấn à, nếu mà chuyển đi thì cha mày không tức giận như vậy nữa đâu. Con biết rồi.
Chỉ cần cha và mẹ sống yên vui, con có thể làm bất cứ việc gì mà. Nàng nghỉ ngơi một lát đi. Thiếp không mệt. Ta đã khiến cho nàng phải chịu khổ rồi. Không sao. Thuấn à, nhà cửa chúng ta có thể gây dựng được, nhưng cha mẹ thì chỉ có một. Tất cả những việc mà chúng ta làm là đều dành cho cha mẹ. Thiếp ủng hộ. Thiếp hiểu được nỗi khổ của chàng. Thiếp hiểu rằng có thể ở bên cạnh cha mẹ để tận hiếu chính là một niềm hạnh phúc. Chàng đừng phiền muộn nữa mà. Chúng ta sẽ cùng nhau báo hiếu cha mẹ. Thiếp tin rằng có một ngày cha mẹ sẽ hiểu thôi. Đến lúc đó họ sẽ cảm thấy vui mừng và tự hào vì có một người con hiếu thảo. Đông qua xuân lại đến, đất trời tràn đầy sức sống. Thuấn lại bắt đầu đảm nhận công việc nặng nhọc trong nhà. Chàng không những phải chăm lo ruộng vườn trong nhà, còn một mình gánh vác tất cả công việc cày cấy nặng nhọc của gia đình. Thuấn không một câu oán trách. Ban ngày chàng làm ruộng, buổi tối lên rừng đốn củi, hết mực chăm lo cho cả gia đình. Nhưng nhâm nữ vẫn luôn luôn gây khó khăn cho chàng. Mục đích của bà ta chính là phải đuổi được Thuấn ra khỏi nhà. Mục đích độc ác này vẫn chưa đạt được, vì sau khi lập xuân, nhâm nữ bị mắc một chứng bệnh lạ. Tượng ơi! Cha! Cha đi từ từ thôi. Cha, đường bên này rất khó đi đó. Ta tìm Tượng. Vừa nãy em cưỡi ngựa đi mấy vòng quanh đây, có lẽ bây giờ đã chạy lên núi rồi. Cha có việc gì không ạ? Mẹ con bị bệnh rồi. Hả? Không nói được nữa. Con nhanh về xem thế nào đi. Đi, con về với cha. Con đừng lo cho cha. Nhanh về nhà xem mẹ con thế nào đi. Dạ, con sẽ bảo Nga Hoàng đến đón cha. Cha đi cẩn thận nha. Con dìu cha đi nhanh một chút đi. Mẹ, con đến thăm mẹ đây. Mẹ thấy đau ở đâu thì nói cho con biết. Con sẽ đi tìm thầy Lan. Mẹ à. Không biết Tượng chạy đi đâu nữa rồi. Mẹ à, hay là con dẫn mẹ đến chỗ thầy Lan nha. Chúng ta sẽ... Thuấn à, con ra ngoài trước đi. Dạ, chúng con ra ngoài trước đây. Được rồi, tôi sẽ đi tìm Tượng ngay. Bà đừng lo lắng. Sao rồi cha? Mẹ của con chỉ muốn Tượng đi tìm thầy Lan thôi. Cũng không biết em chạy đi đâu nữa. Đợi chút đi, nó sẽ về thôi mà. Cha không thể đợi đến khi em về mới đi gọi thầy Lan. Con thấy mẹ bệnh rất nặng. Chúng ta phải lập tức đi ngay. Cả đi và về cũng mất 2 ngày đường rồi. Không thể chậm trễ được. Con sẽ đi ngay đây. Được rồi, con đi mau đi. Cha đừng lo lắng. Con sẽ cố về sớm. Đợi em về rồi thì nàng dặn em chăm sóc mẹ chu đáo nha. Chàng đi đường cẩn thận. Chị đứng đây làm gì vậy? Em trai, em mau đi theo chị. Sao hả? Em còn phải đi nữa. Mẹ bệnh rồi, em mau vào xem đi. Em còn tưởng là có chuyện gì chứ. Được rồi, em vào xem thử. Mẹ bảo em đút cơm cho mẹ đó. Hey, em cũng đang đói lắm đây. Đợi em ăn no rồi nói chuyện nha. Ủa, trên mặt mẹ bị gì vậy? Nhìn ghê quá. Ui, Con đút cơm cho mẹ đi. cha, lúc này cha phải vui mừng vì mắt của cha mù lòa không nhìn thấy gì, không nhìn thấy muộn phiền.
Ấy, sao mẹ lại phiền phức vậy chứ? Cha đút cho mẹ đi. Con đi đâu vậy? Con quên cho ngựa ăn, không cho nó ăn là nó chết đói. Cái thằng súc sinh này. Mẹ đã ăn cháo chưa? Chị ở đây làm gì? Nếu mẹ còn muốn ăn gì thì cứ nói với chị sẽ đi nấu ngay. Cháu còn không nuốt nổi thì làm gì có thể ăn. Vậy mẹ đã ăn cháo chưa? Em đi đâu vậy? Cho ngựa ăn đã. Đây. Cha ơi, để đó cho con. Mẹ ăn từ từ thôi. Cha ơi, con về rồi. Sao chàng về nhanh vậy? Ta đi suốt đêm để về kịp đây. Mẹ thế nào rồi? Cả đêm mẹ không ngủ được, hình như rất mệt mỏi. Mà cha cũng đã đổ bệnh luôn rồi. Để ta vào xem sao. Ông có đi vòng vòng như vậy làm cái gì? Đây là bệnh truyền nhiễm. Ta đã dùng lá thuốc khử độc để tránh bị lây cho nhiều Hả? người. Vậy thì tại sao chúng tôi lại không bị nhiễm bệnh? Tuổi các ngươi còn trẻ nên không dễ bị chất độc xâm nhập. Đây là căn bệnh lạ ta chưa từng gặp. Xin ông hãy cứu lấy cha mẹ của tôi. Ta chỉ có thể đoán như vậy thôi. Dấu hiệu của căn bệnh này là không nói được. Toàn thân mệt mỏi, mặt nổi ban đỏ. Ta nghi là do tâm độc mà ra. Phải tìm loại thuốc nào ạ? Tâm độc không có thuốc. Phương thuốc duy nhất chỉ có thể là linh chi. Linh chi một là có thể giải độc, hai là có thể giúp người bệnh hồi phục nguyên khí. Tức là nếu dùng linh chi thì có thể bảo toàn tính mạng. Tôi sẽ lên núi tìm ngay. Chàng dẫn theo Tượng nữa. Cả hai người cùng đi sẽ có nhiều cơ hội để tìm được nấm linh chi hơn. Tượng đâu rồi? Để thiếp đi thay nước nha. Được, Anh Thuấn, anh có trong đó không? đang gọi nó vào đây. Thuấn à, chàng ra xem thử đi, nó không chịu vào. Được. Cơm để đâu? Tôi sắp chết đói rồi đây. Em vào nhà thăm cha mẹ trước đi. Tôi không vào trong. Mẹ muốn gặp em đó. Bà ấy hả? Tôi không muốn gặp. Mẹ bệnh rồi. Em vào nói chuyện với mẹ vài câu, chăm sóc mẹ một chút đi. Thì chính là vì bà ấy bị bệnh. Tôi vào đó sẽ bị lây nhiễm. Tôi khuyên anh cũng đừng vào đó. Tôi thấy bệnh của họ cũng không chữa được đâu. Người bị bệnh là cha mẹ của chúng ta đó. Tôi biết là vậy, nhưng bất kể là ai đã bị bệnh đến mức đó rồi thì sao phải kéo người khác bị bệnh theo chứ? Ăn nói sằng bậy. Em nói những lời này chẳng lẽ không hề thấy xấu hổ chút nào hay sao chứ? Anh không cần phải giảng đạo lý cho tôi muốn ăn cơm. Hãy vào thăm cha mẹ trước đi, để cha mẹ yên tâm một chút đã. Tôi không chọn con đường chết đâu, anh thật là ngu. Bọn họ đã bị như vậy rồi. Hai người nhỏ tiếng một chút đi.